Thôi đủ rồi, mọi người quá đáng vậy, có sao đâu. Đúng vậy, em bị làm sao thế? Anh có biết tôi phải trang điểm mất bao nhiêu thời gian không? Anh nhìn này, hỏng hết lớp make up của tôi rồi. Được rồi, mọi người chỉ đang chúc mừng chúng ta thôi. Vậy thì không cưới xin gì nữa. Này cô đừng lau nữa. Tôi không sao đâu, để tôi sửa lại lớp make up cho cô. 粉底液加定妆喷雾，底妆自带除膜链，粉扑喷一喷，边定妆边打底，妆感。Xong rồi đó, cô make up đẹp thật đấy. 刷子也喷上，彩妆干净不会晕。最后全妆狠狠定几圈，还原你清透高级感美丽妆容。真的好服帖啊！而染化暗沉，就算带妆再晚，也能更高化的一样精致。我的原化妆永远是为了自己，不要因为别人放弃了对美丽的追求。